nghịch mẹ cứ bảo khổ như trâu đéo thì khổ gấp 10 lần trâu ấy. Đến trâu nó cũng chỉ làm ban ngày thôi, đến chập tối phát là nó được về nó nghỉ ngơi, đêm ngủ ngon luôn. Em mình cày cả ngày cả đêm, cày cả ngày cả đêm, còn khổ hơn con trâu, nhục hơn con trâu luôn. Thế mà đéo đâu vào với đâu cả, đéo đâu vào với đâu cả. Đấy, thực sự luôn, đéo hiểu kiểu gì luôn.